Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với series ứng dụng của Blender trong kiến trúc. Ở video đầu tiên này mình sẽ giới thiệu với các bạn cách import file CAD vào trong Blender để chuẩn bị cho việc dựng hình 3D các công trình kiến trúc, nhà cửa mà bạn có. Ok, chúng ta bắt đầu. Ở đây mình đã có một file CAD kiến trúc tải trên mạng về. Các bạn sẽ mở một phần mềm AutoCAD. Đây là một bản vẽ khá đầy đủ các tầng. Bản vẽ này là một công trình nhà ở tại Việt Nam, nhà mặt phố 2 tầng. Các bạn có thể thấy đây, qua mặt cắt CC. Vậy chúng ta cần làm gì từ bản kết này? Thì việc đầu tiên chúng ta sẽ xác định tâm của trục bản kết lại. Vì sao? Tại vì trục của bản kết nó sẽ trùng với trục của Blender khi chúng ta import. Mình đã mở file Blender ở đây, mình chuyển sang Cycle Blender. Bạn có thể thấy ở đây, ở trong AutoCAD thì trục X, Y nó sẽ nằm ở một góc nào đấy. Hiện thì đây, rất là xa. Nếu ta cứ import nguyên si bản CAD như thế này vào trong Blender thì giả sử trục X, Y nó sẽ hiện ở đây, thì bản vẽ của bạn nó sẽ nằm rất xa ở phía này. Nên ta sẽ phải định vị lại trục X, Y trong CAD trước bằng cách bấm lại UCS cách và chọn lại vị trí của trục X, Y. Thí dụ đây mình sẽ chọn ngay góc trên bên trái của căn nhà. Khi bấm chuột lần đầu tiên thì sẽ hiện ra một đường nét đứt. Các bạn có thể chọn cách chọn điểm thứ hai nếu với những bản vẽ nào mà tường nó bị nghiêng. Giả sử mình sẽ chọn vào điểm thứ hai đây, bấm cách. Thì sau khi bấm plan LAN cách thì bản vẽ sẽ được bẻ lại theo đúng trục XY mình vừa vẽ. Thì khi đấy bản vẽ sẽ dễ dàng hơn là khi vẽ bản vẽ mà tường bị xiên chéo. Còn đây ở ví dụ này thì mình sử dụng bản vẽ tường thẳng hết cho dễ dàng. Thì sau khi định vị trục XY thì mình sẽ ẩn các hack vật liệu đi. Đây là các hack vật liệu trong CAD. Chúng ta gõ lại fill off và gõ regen. Hack vật liệu sẽ biến mất hết. Mình sẽ không cần hack vật liệu này khi import vào Blender. Sau khi ẩn hết hack vật liệu thì có một bước chúng ta có thể phải dùng hoặc không phải dùng. Thì bước này là phá block. Với rất nhiều bản vẽ mình đã từng gặp thì có thể phá block một lần, 2 lần hoặc thậm chí cả chục lần. Cái này là do người vẽ bản CAD. Tuy nhiên thì với bản vẽ này thì có lẽ chúng ta không cần phá block. Nhưng mình vẫn sẽ nói bước phá block. Chúng ta sẽ chọn hết bản vẽ, bấm X, Explode, cách. Chúng ta thực hiện block này thật nhiều lần thì những đường vẽ này sẽ không còn là block nữa.
mà nó sẽ là line hoặc polyline. Như vậy thì mới có thể import vào Blender được. Mình sẽ làm ví dụ đối với một mặt bằng, thí dụ đây là mặt bằng tổng thể tầng trệt. Các bạn có thể làm tương tự đối với các tầng khác, thí dụ như tầng 1, sân thượng và mặt bằng mái. Chúng ta sẽ chọn hết mặt bằng, bấm W, Y block. Tại đây thì mình sẽ chọn lại đường dẫn, thí dụ như chọn đường dẫn là ra desktop và chúng ta chọn đuôi file ở DXF, có thể để DXF 2010, vẫn có thể sử dụng được với Blender bản mới nhất là 2.79b. Mình sẽ đặt tên là RDC, đây là tiếng viết tắt của tầng trệt theo tiếng Pháp. Chọn Save, sau đó bấm OK. Vậy là ta đã xuất xong một tầng của bản vẽ kiến trúc, và bây giờ mình sẽ import vào trong Blender. Đây là file RDC DXF mình đã vừa xuất. Thì để import vào trong Blender thì bạn bắt buộc phải sử dụng một add-on, đó là import DXF. Thì để làm điều đó, bạn vào file user preference hoặc phím tắt là Ctrl+Alt+U và sang phần add-on mình sẽ search ở DXF và bật hai add-on này lên, import và export. Nếu bạn chỉ cần import bởi file cat thì bạn chỉ cần bật add-on import thôi, nhưng mình vừa thường làm việc qua lại giữa cả Blender và AutoCAD nên mình sẽ bật cả hai, import và export. Sau đó bấm vào Save User Settings. Bước tiếp theo chúng ta sẽ vào phần file import và AutoCAD DXF. Mình sẽ tìm lại đường dẫn của file đó. Mình vừa lưu ở file RDC ngoài desktop. File chỉ có dung lượng 1,93 MB, khá là sạch. Tuy nhiên trong nhiều trường hợp thì file DXF này có thể kéo lên cả trăm MB đối với những bản vẽ mà khá rắc rối và lớn. Ok, điều đó có thể bỏ qua. Bấm vào import. Vậy là mình đã có một bản vẽ DXF. Kích thước hiện tại của nó rất là to so với kích thước thật, bởi vì khi mình vừa xuất file kết ra thì đơn vị của nó là mm, trong khi đơn vị mặc định của Blender là mét. Ta chênh lệch nhau tận 100 lần, thì khi đó mình phải scale bản kết này số 100 lần. Đầu tiên là bấm Shift C để cho tâm cursor sẽ về góc tọa độ. Sau đó chúng ta sẽ vào đây, phần pivot point chúng ta sẽ chọn là 3D cursor, hoặc phím tắt sẽ là nút chấm lớn hơn ở trên bàn phím của các bạn. Mình có thể chuyển đổi qua lại giữa tâm 3D cursor và tâm bình thường bằng nút chấm và nút phẩy. Hai nút này nằm cạnh nhau trên bàn phím. Sau khi chuyển sang tâm 3D cursor, mình sẽ ấn A để chọn hết bản vẽ, bấm Scale, phím tắt là S và cho nhỏ xuống 100 lần, chấm 01, Enter. Bản vẽ vẫn to, so với kích thước thật có lẽ là phải 1000 lần. Mình sẽ cho nhỏ xuống 10 lần nữa, Scale chấm 1. Ok, đây là kích thước đúng, có lẽ là đúng. Mình xem kích thước của cửa so với bản vẽ
khoảng hơn 80 phân. Thêm một điều nữa để tiện dụng cho việc sử dụng Blender, bạn vào phần User Preference. Đối với setting đầu tiên của Blender thì có thể khá khó chịu, thì mình khuyên các bạn nên bật một số tính năng sau trong Blender, đó là Zoom to Mouse Position, tức là khi mình cuộn chuột zoom vào bất kỳ điểm nào thì nó sẽ zoom theo cái con trỏ chuột. Và Rotate Around Selection, tức là khi mình xoay vùng nhìn 3D nó sẽ xoay theo vật mình đang lựa chọn. Mình sẽ sử dụng hai cái đó. Đấy, khi việc zoom theo con chuột nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Ok, mình đã có mặt bằng một tầng. Các bạn có thể làm tương tự với các tầng tiếp theo. Ví dụ tầng 1 và tầng 2, tầng 1 và tầng sân thượng. Thì để làm việc cho một cách dễ dàng thì mình sẽ xuất file kết từng tầng theo từng layer. Bạn có thể thấy có 20 layer trong Blender tại đây. Thì tầng trệt thì mình sẽ để layer đầu tiên. Thí dụ mình xuất tầng 2 thì mình sẽ để layer tiếp theo ngay bên cạnh. Mình sẽ vào AutoCAD tìm mặt bằng tầng 1. Đây. Tại mặt bằng tầng 1 này mình sẽ set gốc lại để cho hai tầng trùng nhau. Thí dụ ở đây ngay góc này, điểm giao trục đầu tiên của 4000, và trục tiếp theo 300. Mình cứ đánh dấu đây, tại trong này phần trục không đánh theo trục ABC 1 2 3 khá là khó diễn tả. Các bạn có thể nhìn theo hình đây, gốc của nhà ngay bên trái trục 4000, tầng trệt. Mình sẽ xác định lại ở tầng 1 thì nó sẽ là gốc ở đây. Mình gõ UCS đặt lại điểm. Bạn chỉ cần kích một chuột nếu đối với bản vẽ mà thẳng như này, nếu tường không chéo, chỉ cần kích một chuột UCS cách kích. Vậy là có thể xác định lại tâm. Sau đó bạn lại chọn hết mặt bằng bên này, bấm W cách, chọn lại đường dẫn. Mình vẫn sẽ để desktop vì đây là bài ví dụ nên mình sẽ không lưu vào các ổ riêng. Chọn save, bấm ok. Đó, khi mình đang chuyển sang Blender layer thứ hai, mình lại import AutoCAD DXF, chọn tầng L+1 và bấm import. Sau đó scale lại, Shift C, chấm scale S chấm 001 1000 lần, enter. Đây kích thước của tầng thứ hai. Mình sẽ bật cả hai layer lên bằng cách giữ phím Shift và chọn layer đầu tiên. Đây là hai layer chồng tầng lên nhau. Đấy, bạn có thể thấy tường tầng trên và tầng dưới khớp nhau rồi. Phần thường này là ban công đua ra của tầng trên. Đây, tầng trên tầng dưới khớp nhau. Việc mình phân chia ra mỗi tầng theo một layer như thế này thì bạn làm việc và so sánh hay là chỉnh sửa theo từng tầng nó sẽ không bị ảnh hưởng đến tầng khác, và công việc nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Các bạn có thể làm với các tầng tiếp theo tương tự. Đối với mặt bằng sân thượng chẳng hạn, góc 4000, tâm nó sẽ ở đây. Mặt bằng mái góc 4000, đây, tâm sẽ ở đây.
sẽ xuất nốt hai file sân thượng UCS. Đây chỉ là một bản vẽ kết, ví dụ mình kiếm trên mạng, các bạn hoàn toàn có thể kiếm một bản vẽ kết khác. Trên mạng có rất là nhiều. Hoặc nếu các bạn muốn sử dụng chính bản kết trong video này thì các bạn có thể vào link bên dưới trong phần miêu tả. Mình đã để lại link cho các bạn sử dụng. Ok, mình vừa xuất hai tầng là mặt bằng sân thượng và mặt bằng mái. Tiếp tục import layer tiếp theo ở trong Blender R+2. Ok, Shift C chấm scale chấm 001. Sang layer tiếp theo, file import R+3 scale chấm 001. Ok, vậy là mình đã có mặt bằng của các tầng. Tiếp theo thì chúng ta sẽ xác định trước một số thông số trước khi đi vào sử dụng 3D trong Blender dựa theo bản vẽ kết. Thì trong này chúng ta có thể thấy ở bản vẽ kết này thì chiều cao từ sàn tầng dưới lên sàn tầng trên là 3,75 m, và từ sàn tầng trên đến sàn sân thượng là 3,6 m. Chúng ta chỉ cần nhớ hai thông số 3,75 m và 3,6 m. Hiện tại chúng ta chỉ cần nhớ như vậy thôi. Và sau thì mình sẽ xuất mặt đứng của bản vẽ này. Bây giờ chúng ta sẽ xuất mặt đứng. Vì vừa rồi mình đã chọn tâm giao của trục B và trục 4000 thì ta có thể xác định ở mặt đứng đây, trục B ngay đây, và trục 4000 nó ở phía này. Mình có thể đặt tâm đây để xuất file mặt đứng của bản vẽ. Mặt đứng của tòa nhà này khá là đơn giản. Bây giờ mình sẽ xuất hai mặt đứng trước và mặt đứng B. Chọn lại trục UCS, kích chọn điểm trục, chọn lên mặt W. Mặt đứng mình sẽ ghi là front, save. Ok, mặt bên mình sẽ đặt góc vào đây, UCS. W right, save. Ok, thì đối với mặt đứng và mặt bên thì thường mình sẽ để hàng layer hàng dưới tất cả các mặt đứng. Vào phần import dưới sẽ front, vẫn là scale nhỏ lại, scale chấm 001 đó. Mặt bên scale chấm 001. Ok, nếu mà mặt đứng đầu tiên mình sẽ bấm vào
R theo trục X và gõ 90 để dựng mặt đứng này lên. Chúng ta có thể join tất cả các đường tách rời này lại bằng cách chọn một đường bất kỳ, tại vì tất cả đều có chung một tâm là tại góc tọa độ. Bấm A, bấm Ctrl Z để join tất cả các số này. Thì có lẽ mình không cần, sẽ xóa đi. Cách xóa nhanh là bấm chuột phải chọn object cần giữ lại, bấm Ctrl Y, nó sẽ chọn tất cả những object còn lại. Delete CT phím tắt là X. Người ta có một mặt đứng. Mặt đứng tiếp theo thứ hai làm tương tự, chọn một object, chọn A, bấm phím A để chọn, Ctrl Z, chọn object cần giữ lại, Ctrl Y và xóa những cái không cần thiết đi. Object này chúng ta cũng sẽ dựng lên R theo trục X 90 độ. Đây ta có hai mặt đứng cần thiết. Thì để đáp nối cho chuẩn xác nhất thì mình sẽ bật layer cũ lên. Mình sẽ bật layer tầng 1. Thì điểm tâm trục ở đây với mặt bằng so với tâm trục của mặt đứng nó đang lệch nhau 90 độ. Mình sẽ xoay theo trục Z, L, Z, gõ 90 trừ. Đây sẽ là mặt đứng của tòa nhà. Còn đây sẽ là mặt bên của tòa nhà. Mặt bên tòa nhà mình nghĩ có lẽ sẽ không cần xoay, nhưng ta sẽ chỉnh vị trí một chút, G theo trục Y để cho dễ nhìn hơn. Các bạn có thể làm ở đây đang bị lệch tâm một chút, lệch về chiều cao. Các bạn có thể thấy các cốt thì nó đang hơi lệch nhau, thì mình sẽ chỉnh cốt cho bằng nhau. Đó, cốt đang lệch nhau. Các bạn có thể kéo tay vì việc làm này sự 3D khá là tương đối. Không hoàn toàn cần phải chuẩn xác. Còn nếu các bạn muốn làm một cách chính xác hơn một chút thì mình có thể chuyển tâm của vật hoặc là thay đổi chiều cao. Thì dụ đây có lẽ là bậc thềm này sẽ là 30 phân, thì mình sẽ gõ đây là 3.3 chuẩn xác nhất. Đây, từng bậc. Có rất nhiều cách để thay đổi chiều cao thì mình sẽ trình bày dần dần sau. Các bạn có thể áp dụng với bất cứ mặt đứng nào khi cần giống. Ok, có thể làm chi tiết hơn bằng cách đối với mặt bằng tầng tiếp theo thì các bạn có thể kéo lên theo trục Z này, sao cho trùng với cốt của sàn tầng trên. Ví dụ mình G theo trục Z, giữ Ctrl để snap, nhưng hiện tại snap thì vẫn đang snap theo khung. Grid của Blender mình sẽ chuyển sang Vertex để snap theo trục Z, giữ Ctrl và nó sẽ bắt theo đúng cái cốt cao độ của tầng trên. Đây, làm tương tự với tầng tiếp theo, snap set. Đó,
một tầng mái snap theo trục Z, mình sẽ để đây. Ok, vậy là về cơ bản chúng ta đã có bản kết tương đối hoàn chỉnh. Mình nghĩ thế này là đủ để chúng ta có thể bắt tay vào việc dựng hình 3D trong Blender dựa trên bản kết có sẵn. Video phần 1 đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Ở video thứ hai mình sẽ giới thiệu cách dựng tường cơ bản trước, một số điều cần lưu ý về dựng tường trong Blender. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.